Rồi dâu luôn em. Một cây thị hồng đá nha anh em nha. Thị hồng đá mới được khai thác dê. Cây có một cái rễ chân nôm rất là đẹp nha. Rễ chân nôm, rễ này thì tầm bầu rất nhiều nha anh em. Rồi cây này em đo chiều cao hết phôi là nó 1m10 phân nha. Còn cái hình em đo bao dòng mà 4 cái ở dưới 3 cái chân rễ này là nó 55 nha. Còn em đo cái hòn ngay chỗ đây nè, đó, chỗ đây là nó 22. Rất là đẹp nha, thị hồng đá nha anh em nha. Lắc lượng rất quái luôn. Một cây thị hồng đá nha anh em nha, mới được khai thác dê. Rất là đẹp nha anh em. Lắc lượng. Cây này chào quăng nhân rất là ok luôn nha anh em nha.